Đây sẽ là một chiếc video cực kỳ random. Nói chuyện tâm sự thực sự rất là nhiều với mọi người ấy. Thề với mọi người là mình không hề kỳ vọng là mình sẽ được điểm tối đa. Điều mà mình đặt ra cái lúc mà mình bắt đầu quay cái video này không có gì đâu, vui lắm. Chỉ có mỗi là suốt ngày thứ bảy chủ nhật lên thư viện thôi, xong ngồi cả ngày máy tính thế thôi. Và kiểu bắt đầu loạn ngôn loạn ý, hoặc là không biết đặt câu như thế nào, đặt tới thế nào. Cũng không phải là do mình hết content. Cũng khá là lâu rồi ấy, mình không làm kiểu video mà cập nhật cuộc sống nữa ấy. Không biết là mọi người có thắc mắc là cuộc sống của mình dạo này như thế nào không nhỉ? Vì dạo gần đây là mình tập trung làm những cái video đưa ra những lời khuyên, những cái tips, đặc biệt là tips về chi tiêu, về tiết kiệm. Chiếc video này mình sẽ quay trong vòng 1 tuần. Trong vòng 1 tuần này sẽ có rất là nhiều thứ xảy ra. Để mình sẽ cho mọi người xem là 1 tuần của mình sẽ như thế nào, 1 tuần dạo gần đây của mình cuộc sống sẽ như thế nào. Một cuộc sống khá là bận rộn. Mình hiện tại đang là sinh viên năm cuối rồi. Mình còn 1 tháng nữa là sẽ đến kỳ bảo vệ luận văn, và sau đó là mình sẽ không còn là sinh viên nữa. Thực ra thì trước giờ vẫn đi làm, nhưng mà mới chỉ là một chân bước vào thị trường lao động ấy, như là không phải hoàn toàn vì mình đi làm, không phải đi làm toàn thời gian ấy. Nhưng mà sau tháng này, đầu tháng sau, quên mất, tháng sau, sau khi viết xong luận văn thì mình sẽ chính thức không còn là sinh viên, và mình sẽ trở thành người đi làm toàn thời gian. Bởi vì đây là một chiếc video tản mạn, nói chuyện tâm sự, thế nên là sẽ có những lúc mình sẽ nói chuyện linh tinh. Thế nên là mọi người cũng thông cảm nhá. Bởi vì video không có nội dung cụ thể. Hôm nay là thứ bảy, thế nên là hôm nay không phải đi làm, mình sẽ lên thư viện ngồi. Still my heart, don't be so terrified to live my dreams, don't need to compromise. Lý do mà mình quay chiếc vlog này trong vòng 1 tuần chứ không phải 1 ngày như mọi khi, đó là vì 1 ngày ngoài việc làm luận văn, đi làm, về nhà rồi tiếp tục làm luận văn, hoặc là chạy deadline công việc thì cũng không có gì mấy đặc sắc. Thứ bảy chủ nhật không đi làm như hôm nay thì mình cũng sẽ ngồi làm luận văn cả ngày. Luận văn cử nhân thì kéo dài 6 tháng, trong đó 1 tháng làm việc cùng với giáo sư để lên ý tưởng này, tìm chủ đề. Sau đó 1 tháng tiếp theo sẽ là chạy khảo sát, thu thập dữ liệu và nghiên cứu lý thuyết, tài liệu sách báo vân vân. 1 tháng tiếp theo đó thì mình sẽ tập trung phân tích dữ liệu thực thu được từ khảo sát, và 2 tháng sau đó sẽ là 2 tháng viết bài và chỉnh sửa trước khi nộp bài chính thức. Hiện tại thì mình đang ở giai đoạn cuối cùng của phân tích dữ liệu khảo sát rồi, và chủ đề của mình làm là nghiên cứu về cảm nhận và mức độ chấp nhận của người dùng tại Đức đối với trợ lý Generative AI được cá nhân hóa trên nền tảng thương mại điện tử Zalando, một nền tảng thương mại điện tử chuyên về thời trang. Mình sử dụng phương pháp định lượng và thu thập dữ liệu thông qua khảo sát online với hơn 360 người tham gia. Nhưng mà sau đó thì mình cũng chỉ có thu hẹp lại phạm vi nghiên cứu chuyên sâu tầm khoảng 160 người. Đó là những người mà biết rõ về trợ lý và đã từng sử dụng trợ lý ảo này rồi, thì mình mới đưa vào phân tích chính. Và cụ thể phân tích như thế nào, và quá trình lên ý tưởng và nghiên cứu như thế nào, và tại sao mình lại chọn chủ đề này, và tại sao mình lại chọn đối tượng là Zalando, thì mình sẽ nói một cái video riêng nhé. Cá nhân mình thì mình cực kỳ mê nghiên cứu về các chủ đề liên quan đến trí tuệ nhân tạo và cách nó ảnh hưởng đến hành vi người tiêu dùng, thậm chí là thay đổi hành vi người tiêu dùng và định hình một hành vi mới. Vì thế nên là mình có thể ngồi hàng giờ, hàng ngày đọc tài liệu và xem báo cáo cũng như là chạy phân tích mà không chán. Thế nên là mình có một lời khuyên cho mọi người, đó là hãy tìm chủ đề luận văn mà các bạn thực sự yêu thích. Vì 6 tháng là một khoảng thời gian rất là dài và đòi hỏi sự cam kết và kiên trì rất là lớn. Và để thực sự tập trung cho đến khi đạt được mục tiêu nộp bài đúng hạn thì dành thời gian cho chủ đề mình đam mê sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Hello mọi người, hôm nay là ngày thứ 3. Hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đi làm nhé, để cho mọi người xem một ngày làm việc của mình sẽ như thế nào. Hello mọi người, chúng mình đang ở văn phòng của mình.
Hôm nay mình đến sớm 8 giờ sáng, thế nên là mọi người vẫn chưa làm việc. Thường thì mọi người ở trong phòng mình sẽ đã bắt đầu làm việc từ tầm 9 giờ. Tầm khoảng 1 tiếng nữa thì văn phòng sẽ rất là đông, nhộn nhịp các kiểu. Để chia sẻ một chút với mọi người trước khi mình làm việc. Thì đây là văn phòng của mình làm việc trong vòng 2 năm nay rồi. Và mình làm từ thứ 3 đến thứ 6, nhưng mà chỉ đến công ty từ thứ 3 đến thứ 5 thôi. Nên mình sẽ quay cho mọi người 3 ngày ở công ty của mình nhá. Hôm nay là thứ 3, thì hôm nay sẽ là thứ 4, thứ 5. Đấy, hôm nay sẽ là một ngày rất là bận rộn của mình. Mình sẽ làm từ 8 giờ sáng cho đến 3 giờ chiều và có một tiếng ăn trưa. Sau đó thì mình sẽ đến trường để tiếp luận văn tiếp. Ok, bắt đầu thôi. Những ngày cuối cùng của đời sinh viên, công việc rất là nhiều. Bởi vì mình đang trong giai đoạn nước rút hoàn thành các dự án cho công ty để cuối tháng sau bàn giao công việc lại cho đồng nghiệp. Hợp đồng làm working student của mình sẽ kết thúc cùng lúc với trạng thái sinh viên của mình. Tức là ngay sau khi mình bảo vệ luận văn thì mình cũng chính thức rời công ty. Chính vì thế mà nên dạo này mình có thêm một đầu công việc khá là căng não nữa, đó là giải đơn xin việc toàn thời gian. Vì có mục tiêu ở lại Hamburg sau khi ra trường nên là phạm vi giải đơn hiện tại của mình chỉ gọn trong phạm vi Hamburg thôi. Và mình cũng chỉ nộp đơn có chọn lọc thôi. Có nghĩa là mình không có giải đơn gọi là 100 công ty, 1000 công ty á, mà mình chỉ có gọi là chọn lọc những cái công ty nào mà mình thực sự là thích. Không hiểu sao nhưng mà mình cảm thấy là cũng là một phần do tính cách của mình mà mình chỉ nộp đơn cho những công ty mà mình cảm thấy là phù hợp với mình này, phù hợp với cái giá trị nghề nghiệp của mình này và cái hướng phát triển nghề nghiệp của mình. Mọi người, hôm nay là ngày thứ 4. Hello mọi người, hôm nay là ngày thứ 5. Tuần vừa rồi mình vừa mới nộp cho 3 công ty và 2 công ty đã gọi mình đi phỏng vấn. Trong đó có một công ty mình đã vào được vòng 2 là vòng giải đề tài. Họ cho mình một cái case study marketing và yêu cầu mình giải trong vòng 1 tuần và nộp qua email. Sau đó mà nếu mình đỗ thì mình sẽ vào được vòng 3 là vòng thuyết trình đề tài mình vừa giải. Thì đây là một đề tài rất là dài và nhiều yêu cầu, bắt buộc mình phải dành nhiều thời gian đọc và tìm hiểu rất là kỹ trước khi thực sự bắt tay vào lên ý tưởng á. Thế nên là mình cần phải sử dụng thế nên là mình phải dành rất là nhiều thời gian trong tuần này tập trung vào công việc này. Và trong 3 công ty thì cá nhân mình cũng thích công ty này nhất. Không chỉ vì cái job description của nó mà còn là vì sứ mệnh cũng như là định vị thương hiệu của công ty á, khiến cho mình cảm thấy rất là ấn tượng và cảm thấy là mình muốn gắn bó với công ty này ít nhất là trong vòng khoảng thời gian đầu tiên, 1 năm, 2 năm sau khi ra trường, cho mình trong cái hướng phát triển nghề nghiệp của mình, có đi học thạc sĩ này, hay là mình muốn phát triển lên cao hơn nữa hoặc là chuyên sâu vào cái mảng này ở trong marketing á, thì mình muốn là đi theo cái hướng này. Và cũng sắp đến deadline rồi nên là tuần này mình đang rất là cố gắng làm xong hết tất cả các task trên công ty để tối về có thời gian nghiên cứu case study. Hy vọng là may mắn sẽ mỉm cười với mình nhé. Hello. Hôm nay là ngày cuối cùng làm việc ở trên office của công ty rồi. Ngày mai thì mình sẽ vẫn phải làm việc nhưng mà mình sẽ làm việc ở nhà. Nhưng mà vì thứ 6 mình làm ở nhà nên không có gì để quay cả. Nên là mình sẽ chỉ quay đến thứ 5 thôi. Đáng lẽ ra là tuần này mình phải đi công tác, mình phải đi Cuxhaven công tác. Nhưng mà cậu nhiều việc ở Hamburg quá ấy, xong rồi nhiều việc ở team, xong rồi phải giải quyết về những cái dự án hoặc những cái project thì phải giải quyết. Thế nên là mình quyết định là mình không đi nữa. Nhưng mà cuối tuần này sẽ có một buổi liên hoan. Mình được mời đến dự sinh nhật của một đồng nghiệp khá là thân của mình ở Cuxhaven, cùng làm ở trong công ty nhưng mà ở Cuxhaven á. Mời đến, thế nên là ngày mai mình sẽ vẫn buổi chiều ngày mai sau khi hoàn thành công việc vào buổi sáng thì buổi chiều mình sẽ đi tàu đến Cuxhaven, và thứ 7 thì mình sẽ đi một cái chuyến gọi là boat trip hoặc là yacht trip, không biết tiếng Việt là gì nhỉ, là đi du thuyền à, thực ra cũng không phải là du thuyền ấy, chỉ là một cái du thuyền, không phải là một cái du thuyền to ấy mà chỉ là một cái du thuyền nhỏ ấy, sang một cái đảo ở gần Cuxhaven, nghĩa là ở phía đảo ở phía bên Tây Bắc Đức ấy, tên là Helgoland.
thì đây mọi thứ nó cũng rất là tự phát thôi. Thì kiểu hôm nọ thì sau khi mà mời mình đến dự sinh nhật ý, thì xong rồi chị cũng hỏi mình là hay là thứ bảy có rảnh không, thứ bảy có rảnh không thì đi chơi. Nhưng mà thực ra đáng lẽ bình thường là không có rảnh đâu, vì bận phải viết luận văn xong các kiểu ấy. Thế nhưng mà mình lại nghĩ là luận văn thì lúc nào chả viết được, nhưng mà để được đi chơi du thuyền thì được mấy khi thì đi ấy. Many months later. Hello, xin chào mọi người. Đây là cano của 3 tháng sau. Mình đang phải thì thầm, nói nhỏ tại vì mình đang ở trong thư viện trường. Thực ra là chẳng có lý do gì để mình đến trường cả mọi người ạ. Mình sẽ check kết quả luận văn của mình. Vì thế hôm nay mình đặc biệt đến trường để gọi là ngồi trong không khí của trường để check kết quả, để lấy vía, xem là kết quả luận văn của mình sẽ như thế nào nhá. Run quá. Hy vọng là điểm sẽ không thấp. Now I'm on my way home to spend another night alone, laying by my phone, hoping that you call me. Oh my god. Mọi người ơi, trời ơi muốn hết dã man nhưng mà không hết được. Đang ở trong thư viện không hết được. Mọi người ơi, chờ để mình quay cho mọi người xem. Đây là con số mấy. Thì đây là bảng điểm của mình này. Thì ở trong cái cột Bachelor of Laws của mình ấy là sẽ có điểm tổng của mình là 1/14. Đó là điểm tính từ điểm luận văn của mình và điểm bảo vệ của mình này. Thì cái điểm luận văn của mình, cái Bachelor thesis này á, là con số mấy đây mọi người ơi? Mình được 1 mọi người ạ. Trời ơi, mình không thể tin được. Nhưng đối với những bạn chưa biết thì theo hệ tính điểm Đức thì 1 là điểm cao nhất và điểm thấp nhất là 4. Trời ơi, mình có thề với mọi người là mình không hề kỳ vọng là mình sẽ được điểm tối đa, được điểm tuyệt đối luận văn nha mọi người. Mình chỉ kỳ vọng là trời ơi, hy vọng là nó không quá tệ, hy vọng là từ 2 đổ lên là mình thấy vui rồi ấy. Với cả mình nghĩ là tối đa chắc là mình chỉ được tầm cùng lắm là 1,7, mà kiểu để trộm vía lắm chắc chỉ được 1,5 ấy. Tại vì trời bình thường ấy mình cũng không phải là người quá là giỏi viết đâu, mà đây lại còn là luận văn ấy. Và cái luận văn này mình viết tận 100 trang liền, 100 trang thì không thể nào có chuyện là có điểm tuyệt đối được. Không biết được là vũ trụ hay là thánh thần phương nào hay là tổ tiên của nhà con phù hộ cho con để có được kết quả này. Thực sự trộm vía cảm ơn rất là nhiều. Trời ơi, mình sốc quá. Mình không biết là trời ơi, kiểu eo ơi không biết phải làm sao ấy, sung sướng ấy. Trời ơi, chắc mình không biết phải làm gì bây giờ mọi người ạ. Mình nên báo về cho bố mẹ mình, hay là khoe với bạn mình, hay là viết email cảm ơn giáo sư nhỉ? Tôi không biết nữa rồi. Mình sướng quá. Oh my gosh. Ôi, thật sự là mình đã chờ đợi cái giây phút này 3 tháng. Chờ đợi 3 tháng để có quay cho mọi người cái giây mình chờ đón điểm như này. Rồi mình không ngờ là nó có thể quá kỳ vọng như thế. Nếu bạn nào mà tò mò muốn tìm hiểu những tips để viết luận văn thì các bạn có thể tham khảo chiếc video tiếp theo. Đó là phần thứ 2 của chiếc video này, và mình sẽ chia sẻ những cái tips hữu ích để viết luận văn, những cách mà mình lập kế hoạch A đến Z từ khâu nghiên cứu này, làm việc với giáo sư, và cách viết và cái cách mà mình sử dụng những cái tools như thế nào, gọi là phân bổ thời gian như thế nào trong vòng 6 tháng mà mình viết luận văn này nhá. Và video này đến đây là hết rồi. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe và theo dõi mình cho đến bây giờ. Nếu mà bạn thích thì hãy like và subscribe kênh của mình để có thể tiếp tục theo dõi và ủng hộ mình trong những chiếc video tiếp theo nha. Cảm ơn mọi người và chúc mọi người một ngày tốt lành. Hẹn gặp mọi người trong video tiếp theo nhé. Bye bye.